Mỗi ngày chúng ta gõ hàng ngàn ký tự, đăng nhập email nội bộ, nhắn tin cho đối tác hay nhập mật khẩu quản trị vào các hệ thống quan trọng. Bạn tin rằng kết nối HTTPS với ổ khóa màu xanh lá kia là an toàn tuyệt đối đúng không? Đúng, mã hóa mạng ngày nay rất mạnh. Nhưng chuyện gì sẽ xảy ra nếu kẻ gian không thèm phá vỡ lớp mã hóa đó, mà chúng đứng đợi sẵn ngay tại đầu nguồn? Ngay khoảnh khắc ngón tay bạn vừa nhấn xuống công tắc cơ học của bàn phím, trước cả khi dữ liệu kịp chui vào trình duyệt, một bản sao của ký tự đó đã âm thầm rẽ nhánh. Điểm đến không phải là máy chủ an toàn của bạn, mà là một màn hình terminal nằm cách đó nửa vòng trái đất. Đây không phải là viễn tưởng, đây là keylogger. Hôm nay chúng ta sẽ bóc tách từng micromet hành trình của một ký tự, từ lớp phần cứng vật lý xuyên qua nhân hệ điều hành, cho đến khi nó nằm gọn trong cơ sở dữ liệu của hacker. Để thấu hiểu cách kẻ gian đánh cắp dữ liệu, chúng ta phải đi về đúng vạch xuất phát, đó là lớp phần cứng vật lý. Hãy cùng phóng to vào chính chiếc bàn phím bạn đang sử dụng. Cú chạm tưởng chừng vô hại ấy thực chất đang kích hoạt một chuỗi phản ứng cơ học tinh vi. Tại thời điểm lực từ ngón tay đẩy nắp phím đi xuống, lò xo bên trong lập tức bị nén lại. Chuyển động này ép hai lá đồng cọ sát và tiếp xúc với nhau, khép kín một mạch điện siêu nhỏ. Ngay tại khoảnh khắc 1/1000 giây này, chưa hề có bất kỳ phần mềm, hệ điều hành hay mã độc nào can thiệp. Tất cả hoàn toàn là định luật vật lý cơ bản. Một dòng điện thô vừa được đánh thức. Tín hiệu xung điện này mang theo hình hài nguyên thủy nhất của ký tự bạn vừa gõ, bắt đầu lao đi trên bảng mạch in. Dòng điện thô từ bàn phím không thể tự nhiên biến thành chữ viết. Nó chạy dọc theo cáp nối và điểm đến đầu tiên là bộ vi điều khiển input-output nằm trên bo mạch chủ. Tại đây, phép màu đầu tiên xuất hiện, đó là tín hiệu điện được dịch thuật thành một giải nhị phân đặc thù, được gọi là scan code. Nhưng lúc này, bộ vi xử lý trung tâm CPU đang bận rộn xử lý hàng tỷ phép tính khác của hệ điều hành. Làm sao để thu hút sự chú ý của nó đây? Chip input-output ngay lập tức phát đi một tín hiệu khẩn cấp ở cấp độ phần cứng, đó là tín hiệu ngắt hệ thống. Ngay khi nhận được lệnh ngắt, CPU lập tức đóng băng công việc hiện tại trong vài nano giây, mở cổng giao tiếp để tiếp nhận đoạn mã quét này. Toàn bộ quá trình từ điện toán vật lý đến logic nhị phân diễn ra trong chớp mắt, dọn đường một cách hoàn hảo để ký tự tiến vào thế giới sâu hơn của hệ điều hành. Từ trung tâm xử lý, đoạn scan code thô ráp chính thức bước vào lãnh địa tối cao của hệ điều hành, gọi là kernel space. Tại lớp phòng thủ này, trình điều khiển bàn phím keyboard driver đóng vai trò như một thông dịch viên. Nó lập tức đối chiếu đoạn nhị phân với bảng mã hệ thống, chuyển đổi liên mạch thành một ký tự mà con người có thể hiểu được. Ngay sau đó, ký tự này xuyên qua rào cản bảo mật, tiến lên bề mặt của hệ điều hành, đó là user space. Điểm đến cuối cùng chính là khung nhập mật khẩu trên giao diện trình duyệt web của bạn. Toàn bộ hành trình hợp pháp và hoàn hảo này diễn ra chỉ trong vỏn vẹn vài phần nghìn giây. Nhưng ai ngờ đâu, chính sự hoàn hảo ấy lại là kẽ hở chí mạng để những bóng ma hệ thống bắt đầu giăng bẫy. Mọi thứ có vẻ an toàn tuyệt đối nếu tín hiệu truyền thẳng từ cáp kết nối đến bo mạch chủ. Nhưng hãy nhìn kỹ lại mặt sau của thùng máy tính. Một thiết bị nhỏ bé vô danh được cắm chèn kín đáo ngay giữa đầu cáp USB và cổng kết nối của máy tính. Đây chính là keylogger phần cứng. Khi tín hiệu điện mang theo đoạn scan code đi qua đây, thiết bị này thực hiện một kỹ thuật bẻ ghi chết người. Nó chạy nhánh luồng dữ liệu. Một bản sao vẫn đi vào máy tính bình thường để hệ thống không sinh nghi. Nhưng bản sao thứ hai đã bị bẻ hướng và nuốt trọn vào lõi xử lý của thiết bị gian lận này. Khủng khiếp nhất là gì? Đó là toàn bộ quá trình đánh cắp này xảy ra ở tầng vật lý thuần túy. Các phần mềm diệt virus hay tường lửa đắt tiền nhất trên hệ điều hành cũng trở nên mù hẳn luôn, bởi vì mã độc đứng chặn ngay trước cổng thành, chứ chưa hề bước một chân nào vào bên trong hệ thống. Bên trong chiếc vỏ bọc vô hại ấy là một bộ nhớ flash siêu nhỏ. Khi bản sao của tín hiệu rẽ nhánh, nó lập tức được ghi thẳng vào vùng nhớ vật lý này. Không có bất kỳ một dòng lệnh nào được thực thi trên máy tính của bạn. Không có tiến trình lạ nào tiêu thụ CPU. Sự câm lặng chính là vũ khí tối thượng. Dữ liệu cứ thế tích tụ theo thời gian thực, từ mật khẩu ngân hàng, tin nhắn nội bộ, mã nguồn dự án, tất cả nằm gọn trong lõi của thiết bị gian lận. Lúc này, antivirus vẫn đang tự hào báo cáo hệ thống an toàn tuyệt đối. Điều này hoàn toàn dễ hiểu, bởi vì nó không thể nào quét được những thứ không tồn tại trong hệ điều hành. Kẻ gian không cần chạm tay vào bàn phím của bạn lần thứ hai để lấy lại dữ liệu. Những thế hệ keylogger phần cứng hiện đại đã tiến hóa vượt bậc. Chúng được tích hợp sẵn một module Wi-Fi siêu nhỏ ngay trên bo mạch. Thay vì chờ đợi thu hồi thiết bị vật lý, bộ nhớ flash giờ đây đóng vai trò như một trạm phát sóng ngầm. Nó âm thầm tạo ra một mạng không dây tàng hình hoặc kết nối vào chính mạng Wi-Fi công cộng xung quanh. Dữ liệu nhạy cảm của bạn, từ những dòng tin nhắn riêng tư đến mật khẩu ngân hàng, cứ thế bốc hơi vào không khí, bay thẳng đến thiết bị của kẻ tấn công có thể đang ngồi ngay quán cà phê bên kia đường.
Quá trình đánh cắp vật lý đã hoàn tất một cách lạnh lùng, chót lọt và không để lại bất kỳ một dấu vết nào trên hệ điều hành. Nếu keylogger phần cứng đòi hỏi sự can thiệp vật lý, thì keylogger phần mềm lại lây nhiễm qua một con đường vô hình và phổ biến hơn gấp hàng vạn lần. Hãy quay lại không gian người dùng một email giả mạo chứa tệp tin tài liệu đính kèm, một cú click chuột tưởng chừng vô hại. Ngay khi tệp tin được mở, một đoạn mã độc lập tức được kích hoạt ngầm phía sau giao diện của hệ điều hành. Con bọ tàng hình này nhanh chóng lột bỏ lớp vỏ bọc, luồn lách qua các cảnh báo bảo mật cơ bản và tiến hành leo thang đặc quyền. Không cần bất kỳ thiết bị vật lý nào cắm vào máy tính, hệ thống của bạn đã chính thức bị lây nhiễm từ bên trong. Một bóng ma phần mềm vừa thức giấc. Ngay khi xâm nhập thành công, mã độc không vội vàng phá hoại hệ thống ngay đâu. Thay vào đó, nó âm thầm triển khai một chiến thuật được gọi là API hooking. Hãy nhìn vào luồng dữ liệu trên màn hình. Thông thường, khi kernel space dịch xong đoạn scan code, ký tự sẽ bay thẳng vào giao diện trình duyệt. Nhưng con bọ tàng hình này đã giăng sẵn một chiếc lưới ngay giữa đường đi. Bằng cách tiêm mã độc vào chính các tiến trình hợp lệ của Windows, nó đứng ra làm trạm kiểm soát trung gian. Khi ký tự vừa bay tới, mã độc lập tức chặn lại trong 1/1000 giây. Nó nhanh chóng nhân bản ký tự đó, cất bản sao vào túi riêng, rồi mới thả cho ký tự gốc tiếp tục hành trình. Trên màn hình, bạn vẫn thấy dấu hoa thị xuất hiện ngay lập tức. Mắt người không thể cảm nhận được độ trễ này đâu. Bạn tin rằng mình an toàn, nhưng thực chất, mọi bí mật chính thức không còn là bí mật nữa. Kỹ thuật API hooking vô cùng tinh vi, nhưng nó vẫn nằm trên bề mặt của không gian người dùng, nơi các phần mềm diệt virus hiện đại có thể tuần tra và phát hiện. Vậy những hacker sừng sỏ nhất sẽ làm gì nhỉ? Chúng đi sâu hơn nữa, xuyên qua lớp vỏ hệ điều hành, tiến thẳng vào lõi trung tâm kernel space, hay còn gọi là ring không. Mã độc lúc này tiến hóa thành rootkit. Nó không thèm răng lưới bắt ký tự nữa, mà nó ăn sâu và viết lại chính trình điều khiển bàn phím. Chiếc khiên bảo vệ của hệ điều hành giờ đây đã bị nhiễm độc từ bên trong. Khi phần mềm diệt virus quét qua, nó chỉ thấy một trình điều khiển hợp lệ của hệ thống, hoàn toàn không biết rằng mọi ký tự đi qua đây đều đã bị sao chép một cách hoàn hảo. Bóng ma thực sự không lẩn trốn, nó trở thành một phần của chính hệ thống. Dữ liệu đã bị đánh cắp, nhưng mã độc nó cũng không dại dột gì mà gửi ngay từng ký tự qua mạng Internet. Hành động đó quá ồn ào và sẽ lập tức đánh thức các hệ thống phát hiện xâm nhập. Thay vào đó, nó hoạt động như một gián điệp thực sự. Nó âm thầm thu thập, gom hàng ngàn ký tự và nhốt chung vào một khối dữ liệu. Tiếp theo là bước ngụy trang. Thuật toán mã hóa được kích hoạt. Lõi dữ liệu bị khóa chặt và xáo trộn hoàn toàn. Khối dữ liệu chứa đầy mật khẩu và tin nhắn nhạy cảm giờ đây khoác lên mình một lớp vỏ bọc mới, trông giống hệt như một bản cập nhật hệ thống hoặc một tệp tin giáp vô hại. Quá trình đóng gói hoàn tất, kẻ gián điệp đã sẵn sàng cho bước tẩu thoát cuối cùng, đó là xuyên thủng tường lửa. Khối dữ liệu đã được ngụy trang hoàn hảo. Nhiệm vụ cuối cùng của nó là thoát ra ngoài không gian Internet. Lúc này, tường lửa của hệ thống đang liên tục rà soát các cổng mạng, sẵn sàng chặn đứng mọi kết nối khả nghi. Nhưng mã độc không dại dột gì mà bẻ khóa bằng bạo lực. Nó lựa chọn cách hòa mình vào dòng người hợp pháp. Nó khéo léo đẩy gói dữ liệu qua cổng 443, con đường huyết mạch dành riêng cho lưu lượng web mã hóa HTTPS. Tường lửa kiểm tra, nó chỉ thấy một luồng giao tiếp web hoàn toàn bình thường, không có dấu hiệu mã độc, không có chữ ký nhận diện. Cánh cổng bảo mật từ từ mở ra. Những hạt dữ liệu mang theo toàn bộ bí mật của bạn trôi dạt qua ranh giới phòng ngự, chính thức hòa vào đám mây mạng toàn cầu. Một cuộc tẩu thoát mà không để lại một tiếng động nào. Chuyến hành trình dài hàng ngàn km qua các quảng biển kết thúc tại một máy chủ vô danh. Chào mừng bạn đến với căn cứ của hacker. Tại đây, không có ai ngồi chằm chằm đọc từng dòng tin nhắn của bạn. Mọi thứ được vận hành bằng các hệ thống tự động hóa. Khối dữ liệu vừa gửi về lập tức được giải mã. Hàng triệu ký tự rác trôi dạt trên màn hình terminal, nhưng các thuật toán biểu thức chính đã trực chờ sẵn. Chỉ trong nháy mắt, hệ thống tự động quét, bóc tách và trích xuất chính xác tài khoản và mật khẩu mà bạn vừa gõ. Toàn bộ phần vòng đời của một vụ đánh cắp chính thức hoàn tất. Ký tự của bạn giờ đây trở thành chìa khóa mở toang tài sản của chính bạn. Dù những bóng ma hệ thống có tinh vi đến đâu, chúng ta cũng không phải là không có cách đối phó. Vũ khí đầu tiên và mạnh mẽ nhất chính là trình quản lý mật khẩu. Khi bạn sử dụng công cụ này, mật khẩu được điền tự động thẳng vào trình duyệt bằng các hàm API bảo mật cấp cao, hoàn toàn bỏ qua việc gõ phím vật lý. Keylogger phần cứng hay phần mềm lúc này chỉ thu được một khoảng không trống rỗng. Vũ khí thứ hai, đó là xác thực 2 bước. Ngay cả khi kẻ gian trích xuất thành công mật khẩu lõi của bạn, chúng vẫn bị chặn đứng lại ở cánh cửa cuối cùng. Không có mã xác thực OTP sinh ra từ điện thoại của bạn, mật khẩu bị đánh cắp chỉ là một chuỗi ký tự vô dụng. Và cuối cùng, đừng bao giờ quên cảnh giác vật lý.
luôn kiểm tra mặt sau của các máy tính công cộng, cảnh giác với các thiết bị lạ cắm giữa dây cáp bàn phím. An toàn thông tin không phải là một đích đến, nó là một hệ thống phòng ngự nhiều lớp mà bạn chính là người quyết định nó. Hành trình của một ký tự từ bàn phím đến máy chủ của hacker là một hệ thống tinh vi, nhưng không phải là không thể bẻ gãy. Sự hiểu biết về kiến trúc phần mềm và phần cứng chính là lớp giáp vững chắc nhất của bạn trong kỷ nguyên số. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng tôi trong video phân tích hệ thống chuyên sâu này nha. Nếu bạn thấy những kiến thức này mang lại giá trị cho bạn, đừng quên nhấn nút đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những hành trình khám phá tiếp theo nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sắp tới.